Em ơi, ở đâu Ơi, đấy? đang ở ngoài vườn đây này. Wow, mới sáng ra mà ở đây đây hả? À, Mới sáng ra em ra vườn làm gì mà sớm thế? ra ngồi uống nước rồi ngắm hoa trước khi chuẩn bị cắt hoa để dưỡng cành đi này, dưỡng cây đi này. Vậy thì chuẩn bài rồi đấy. Đối với các cái cây lan các bác ạ, khi chúng ta chơi hoa xong thì chúng ta nên cắt bỏ những cái vòi hoa đi. Đấy là cái cách để chúng ta thực hiện dưỡng cây đấy các bác. Bởi vì đối với vòi hoa á, khi mà phát triển để lâu á thì nó sẽ lấy cái dưỡng chất của cây rất là nhiều, đặc biệt là gì? Đặc tính sinh trưởng của cây. Đó là khi ra hoa thì nó sẽ đậu quả và cây sẽ nuôi cái quả này để cho quả già đi và nó sẽ nhân giống bằng một cái phương pháp như vậy, đó là nhân giống từ quả đấy các bác. Để có được một cây lan đẹp, đặc biệt là cây nghinh xuân, một dòng đơn thân dễ gió và mang cái tính tính chất là đẹp ở cây, đẹp ở lá, cho nên cái việc dưỡng cây lại càng quan trọng, càng cần thiết các bác nhé. Các bác đang nhìn thấy trên màn hình này là một chậu nghinh xuân. Chậu này em chơi hoa đúng 3 tháng trời đấy các bác. Bởi vì nó là cây mẹ bồng con các bác. Đây này, em quay cho các bác xem này. Đó, mẹ bồng con. Đó. Từ cây mẹ sinh ra cây con và nó có tổng thể là 5 vòi hoa. Và 5 vòi hoa này thì nó phát triển, nó lên lần lượt. Cho nên em chơi từ Tết đến giờ ấy. Tết là có 2 vòi hoa ở phía sau đây các bác này. Đấy, em đã cắt vòi rồi. Đó. Khi mình chơi hoa xong mình cắt vòi. Đấy. Thì mình các cái nụ tiếp theo của trên cây nó sẽ tiếp tục nó phát triển và tiếp tục cho hoa, cho nên là gần như là cây này 3 tháng trời là hoa liên tục. Và đến thời điểm này nó cũng không phải là thời điểm mà nó đẹp nhất đâu, bởi vì hoa của nó cũng khá lâu rồi và đang ở trạng thái là ám màu, gần tàn rồi đấy các bác. Đó. Nhưng mà phải nói rằng là nó vẫn đẹp và rất là thơm luôn. Thì để có được một cái cây mà giữ được cái lá từ gốc lên đến ngọn và đẹp như thế này thì một điều quan trọng là chúng ta phải biết dưỡng cây để làm sao cho cây nó luôn được sung, nó không bị mất sức, để từ đấy nó phát triển với mạnh được các bác nhé. Đấy, một điều mà anh em hay mắc phải đó là chơi hoa xong là cứ để vậy thì làm cho cây sau mùa hoa bị suy đi rất là nhiều đấy. Giờ cũng giữa tháng 3 đấy. Ừm, anh thấy thì tầm thời điểm này thì người chơi lan sẽ thấy cái nội dung nào là cần thiết nhất? Đối với chơi lan á, thì thực sự mà nói là nội dung nào cũng quan trọng, nhưng mà thông thường thì vào tháng 3 á, thì anh sẽ làm những video chia sẻ về cái việc chăm sóc mầm gốc. Bởi vì đây là cái thời điểm rất nhạy cảm của cây. Muốn có một chậu lan đẹp, đặc biệt như chậu phi điệp, thì chúng ta phải chú ý ngay từ ban đầu. Đó là làm vệ sinh giá thể, rồi là kiểm tra lại sen, rồi là chăm sóc những cái mầm gốc để làm sao đó những mầm gốc đấy có đủ các cái yếu tố để phát triển. Thì từ đấy chỉ cần giai đoạn giữa năm thôi là chúng ta đã có một cái chậu lan rất tuyệt vời rồi, nó không bị lỗi lầm gì cả. Bởi đa phần anh em là gì, khi mà à, chơi lan chỉ cần bỏ đi một bước hoặc là mình sơ sót thôi đó thì có thể dẫn đến một cái hậu quả rất là cao. Ví dụ cái gì, Đẹp một chậu lan đang đấy. rất là đẹp mà cái mầm gốc đang mới nhú lên đấy, bị hỏng, bị lỗi cho sên ăn hoặc là chăm sóc không đúng thì cũng dẫn đến một cái tình trạng là gì, chúng ta mất đi một thế hệ, mất đi một cái lứa. Đó, cho nên là mình sẽ mời các bác xem một cái video về việc chăm sóc mầm gốc đầu năm, đặc biệt là việc gì ạ, sử dụng phân thuốc phải đúng, phải nắm được các cái tỷ lệ hàm lượng, cách phun và phun cho cây vào những cái thời điểm như thế nào theo cái tình trạng của cây. Mời các bác cùng xem video này nhé. Em xin chào tất cả các bác yêu lan trên mọi miền Tổ quốc. Trong video ngày hôm nay thì em xin chia sẻ một cái nội dung, đó là thời điểm để mình thực hiện chăm sóc cái mầm gốc theo bắt đầu một cái chu kỳ mới, đó là cái bắt đầu của mùa sinh trưởng đầu năm cho cây lan các bác nhé. Thời điểm này thì nắng cũng đã lên rồi, ở Tây Nguyên thì nắng cũng đã lên. Đây các bác thấy
đã có bắt đầu nắng và có cái độ ấm thì em mới thực hiện tưới cho vườn các bác ạ. Mùa này thì mình phải duy trì tưới ngày đôi khi 1-2 lần. Và nhiệt độ thì không được ổn định như mọi năm đâu. Tại vì nếu như bác nào mà xem cái video của em xuyên suốt thì thấy rằng là cái lứa mầm gốc này em thực hiện kích vào ngày 24 của tháng 1. Có nghĩa đến thời điểm này nó rơi vào tầm 1 tháng rưỡi các bác. Cái video mà em chia sẻ vào cái nội dung kích mầm gốc năm 2022 nó rơi vào ngày 24 tháng 1. Thì bây giờ cái lứa mầm gốc thì nó được như vậy. Và trải qua 2 đợt lạnh các bác ạ. Trải qua 2 đợt lạnh. Kể cả như cái chậu này chính là nằm trong cái video mà em chia sẻ về cái nội dung làm vệ sinh chậu lan. Thì đến thời điểm này nó cũng đã lên mầm được cỡ này các bác ạ. Hình như hôm em chia sẻ là tổng 17 mầm á. Thì bây giờ nó như thế này, nhìn rất là măng một này. Đó. Nhiều bác sẽ hỏi, chưa xem những cái video cũ sẽ hỏi là cái xanh xanh là cái gì. Thì đấy là cái bã sên các bác nhé. Cũng chia sẻ luôn. Và chúng ta cũng nhìn qua là phân tan chậm là chưa có sử dụng đâu. Những cái phân cũ đó là của năm ngoái đấy các bác, của cái chậu năm ngoái. Còn năm nay thì mình hoàn toàn mình chưa có sử dụng phân tan chậm. Mà bây giờ em mới bắt đầu nói về cái phần sử dụng phân. Vì sao mà mình lại chưa sử dụng phân tan chậm? Bởi vì thời điểm này những cái mầm gốc nó lên thì nó cũng mới răng rễ thôi, nó chưa có rễ đâu. Cho nên cái việc mà sử dụng phân tan chậm thời điểm này cũng không cần thiết, chưa cần thiết. Mà mình sẽ bắt đầu bằng cách mình cho cây ăn những cái phân gọi là phân bón lá. Và cái hàm lượng của nó phải rất là thấp. Đấy là cái cách để mình bắt đầu và cho ăn một cách rất là từ từ. Hàm lượng phân là rất là ít luôn. Thì cho cây nó hấp thụ dần, bởi vì nó cũng giống như những đứa trẻ thôi. Nó lên thì nó đang còn hạn chế ở rất nhiều điểm. Và chúng ta cần phải cho cây nó, thứ nhất là để cho mẹ nó nuôi cây một cách tự nhiên để nó điều phối những cái chất. Thứ hai là khi mà nó đủ cái độ cứng cáp, lá nó thực hiện nó mở, nó phi ngọn, thì chúng ta bắt đầu nghĩ đến cái vấn đề là tăng trưởng, có nghĩa là sử dụng đến phân. Kể cả như chúng ta không sử dụng đến phân thì cây nó vẫn phát triển, đúng không ạ? Có điều mình sử dụng thêm để cho thúc đẩy cái quá trình để cho mầm nó phát triển tốt hơn. Đấy, các bác thấy em đang đi lần lượt những cái chậu lan rất là quen thuộc. Mà cách đây hơn 1 tháng em đã quay. Và sau 14 ngày, có nghĩa rằng là sau thời điểm kích ấy, thì em cũng có quay một lần là cái thời điểm mầm gốc nó lên đó. Thì hôm nay thì mầm nó đã khác đi rất là nhiều, đúng không ạ? Đi lần lượt cho các bác xem những cái mầm gốc. Trải qua 2 đợt lạnh thì cây nó cũng có cái phần nó chững. Nhưng mà đến thời điểm này thì rất là ok. Đấy, có nhiều bác xem cái video đầu tiên là thắc mắc là vì sao mà em cắt thân mẹ ngắn như vậy. Thì chúng ta cũng nhìn thấy nó không ảnh hưởng gì, đúng không ạ? Đấy, không ảnh hưởng gì. Bởi vì cái quan trọng là khi mình làm thì mình phải nắm được cái vấn đề của cây. Và mình thực hiện, mình chăm sóc nó như thế nào thì nó sẽ đảm bảo thôi, không có vấn đề gì cả. Chứ không phải là cứ cắt thân mẹ dài, xa gốc ra thì chất lượng sẽ tốt hơn. Cái đấy thì tất nhiên rồi, nó sẽ tốt hơn bởi vì là cái dưỡng chất nó sẽ rất là đảm bảo. Nhưng mà khi mà mình làm, nhất là nhà vườn, thì mình phải tối ưu ở nhiều phương diện để vừa đảm bảo được cái mầm gốc lên và cũng như là mình tối ưu được cái phần làm ki cho nó nhiều nhất có thể. Thì như vậy thì cái mức độ phát triển vườn nó mới nhanh được. Mầm nó chi chít luôn. Thì trong những cái video mà chia sẻ về phần phân thuốc của những năm trước thì em chia sẻ rất là cụ thể về từng loại phân, từng loại thuốc. Nhưng mà nó có một cái dẫn đến là thứ nhất là anh em máy móc. Máy móc đó là phải mua bằng được cái phân. Và mà em đã chia sẻ cái điều đấy thì em nghĩ rằng không cần thiết các bác ạ. Bởi vì
phân thuốc ở trên thị trường thì nó có rất là nhiều hãng ấy các bác. Đấy. Cái thứ hai là khi mình sử dụng mua thì nó khó, bởi vì mỗi một khu vực thì người ta bán một cái loại phân thuốc khác nhau. Cho nên chính vì vậy nên em nghĩ rằng là mình cần phải nắm được cái hàm lượng phân, cái loại phân. Đấy, thì mình sử dụng nó mới tự tin được. Đã xác định chơi lan là phải nắm được cái hàm lượng khi mình sử dụng vào cái cây thì nó tùy ở mỗi thời điểm. Ở mỗi thời điểm thì mình sử dụng một cái hàm lượng nó khác nhau. Như vậy là mình phải nắm được cái phần cơ bản này, chứ không có máy móc. Em ví dụ như là phân bón lá đi, của Đầu Trâu đi, thì nó có 3 loại. Ví dụ như là 3 loại cơ bản các bác nhé. Ví dụ như là 20 đều, đó là 20 20 20, tỷ lệ đạm lân kali là ngang nhau. Rồi là loại 30 10 10, đó là cái phần tập trung vào phần đạm 30% để cho cây nó thúc phát triển mạnh ở cái giai đoạn gần giữa năm. Còn cái hàm lượng 6 30 30, đó là tập trung lân và kali để hỗ trợ trước mùa hoa. Đó, đấy là cái mà chúng ta cần phải nắm được về cái hàm lượng. Thì từ đấy thì ở khu vực mình mà có những cái phân mà khác về hãng nhưng mà cái tỷ lệ nó tương đồng, nó giống nhau thì chúng ta sử dụng đó, nó không cần phải máy móc gì cả. Cái cơ bản đã chơi là phải nắm được cái phân mà mình sử dụng vào cho cây các bác ạ. Thì thời điểm này là cái thời điểm khi mà những cái mầm gốc nó đã xòe lá rộng. Đấy. Và nó chuẩn bị trong cái việc mà ra răng rễ. Có nghĩa là bắt đầu thực hiện là nó phát triển sinh trưởng một cách độc lập. Nó không còn phụ thuộc nhiều vào cái cây mẹ nữa. Đấy, cái phần cây mẹ nó sẽ không có phụ thuộc nữa. Thì khi đấy chúng ta bắt đầu cho cây nó làm quen dần với ăn phân để nó phát triển. Và tất nhiên khi chúng ta mà để cho cây nó tập quen thì chúng ta phải nghĩ ngay một cái vấn đề, đó là cho ăn một cách từ từ. Đấy, cái hàm lượng là phải tăng dần, chứ không phải rằng chúng ta cứ theo một cái công thức để thực hiện cho ăn. Vì cây nhiều khi là chúng ta thực hiện cho ăn mà không đúng về hàm lượng thì hại cho cây rất là nhiều, cực kỳ hại luôn. Chúng ta chưa hiểu được rằng là cái tỷ lệ đạm lân kali và cái tỷ lệ phun dẫn đến rằng là cây có thể là bị cháy những cái lá non hoặc là bị rối loạn, không hấp thụ được mà các bác. Đấy. Cho nên nếu như mà chưa nắm được về phần phân thuốc thì em khuyên là thà không sử dụng còn hơn. Và nếu mà đã sử dụng thì phải nắm được. Nhiều bác chơi lan là đôi khi tiền lan ít hơn tiền phân thuốc. Tại vì cứ thấy người ta chia sẻ về cái loại phân thuốc nào mà tốt thì mình thực hiện, mình nhảy vào mình mua. Và cái người quảng cáo thì đôi khi người ta là như vậy đấy các bác. Quảng cáo về phân thuốc thì tốt hay không tốt, mà quan trọng là người ta muốn bán được hàng thì người ta sẽ đưa những cái thông tin để thu hút mình. Cho nên chúng ta chú ý là cũng không quấn vào cái điều đó, mà quan trọng vẫn là nòng cốt tiểu khí hậu cải thiện tốt và bổ trợ một phần trong cái việc sử dụng phân thuốc, làm sao chúng ta nhàn nhất có thể. Thì khi cây ở cái size như thế này, em đi lần lượt để cho các bác cùng nhìn và ánh xạ vào cái cây nhà mình, đúng không ạ? Để nó ở cái size như thế này, răng rễ có thể là bắt đầu, lá mở ra thì chúng ta bắt đầu là sử dụng phân. Thì khi mà sử dụng phân ở thời điểm bắt đầu này thì em khuyên các bác nên tập trung một phần là cái phân 20 đều, nên sử dụng phân 20 đều trước. Đạm lân kali nó tương đồng thì chúng ta sử dụng là nó hỗ trợ toàn phần cho cây. 20 đều các bác nhé, phân 20 đều, phân bón lá. Cái vấn đề thứ hai là chúng ta hiểu rằng là thời điểm này đang cần bổ trợ để cây sớm ra rễ. Thực ra cái phần mầm gốc thì hiếm khi mà nó không ra rễ lắm. Chỉ trường hợp chúng ta kích thuốc sai dẫn đến cây rối loạn thì nó mới không ra rễ thôi. Chứ còn đa phần là nó sẽ ra rễ các bác. Đa phần là sẽ ra rễ tự nhiên thì chúng ta không phải lo gì phần rễ. Nhưng mà cần bổ trợ để cho cây nó ra rễ nhanh
và cái số lượng nhiều, và từ đấy nó sẽ lấy được cái phần dưỡng chất ở trong cái phần giá thể đó. Thì các bác có thể sử dụng những cái thuốc kích rễ kết hợp với phân bón lá nhé. Đây là cái phần phun kết hợp giữa phân bón lá và hỗ trợ kích rễ. Đó thì có thể sử dụng những cái như siêu lân đỏ là một cái nội dung mà em đã từng chia sẻ cho các bác nắm được. Siêu lân đỏ nó hỗ trợ cho cây nó dẫn dụ để nó lấy về cái phần dưỡng chất khoáng và nước nhiều hơn. Và một cái chức năng nữa đó là hỗ trợ ra rễ nhanh và phát triển rễ, là cái phần siêu lân đỏ. Siêu lân đỏ kết hợp với phân bón lá dòng 20 đều. Thì ví dụ như 1 lít nước thì chúng ta cho vào khoảng độ là 1 thìa cà phê, cái muỗng mà lấy cà phê hoặc sữa chua đó các bác. Phân bón lá và tầm khoảng độ 1 cc hoặc là 1 cc cái phần siêu lân đỏ đấy các bác. Đó. Chúng ta hòa tan rồi thực hiện phun, cứ khoảng độ 5 ngày thì mình thực hiện phun một lần. Đó. Hàng ngày vẫn thực hiện tưới nhá, mùa này rất là cần nước đấy bác. Thực hiện tưới cho cây. Khi mà các bác thực hiện phun phân thì em khuyên các bác nên phun vào buổi sáng. Bởi vì cây nó sẽ hấp thụ được dưỡng chất nhiều nhất khi mà có ánh sáng. Và ánh sáng càng dài thì thời gian cây nó hấp thụ cái phân đấy nó sẽ là càng tốt. Cho nên là nên phun vào buổi sáng. Còn nếu như mà không có thời gian phun buổi chiều cũng được, không có vấn đề gì, nhưng mà sớm một chút, tránh trường hợp phun xong là đến tối thì cũng như không các bác ạ. Đó. Thì chúng ta hiểu, ví dụ như chiều tầm 5 giờ nó đang còn sáng và có ánh nắng nhẹ, chúng ta phun cũng được, không có vấn đề gì. Nhưng mà phun vào buổi sáng thì cây nó sẽ lấy được dưỡng chất dài hơn, nhiều hơn. Và trước khi phun thì chúng ta nên thực hiện là tưới qua một lần. Lưu ý là chỉ tưới qua thôi nhé, chứ không phải tưới tận. Tưới qua để cho cây nó lấy một phần của nước. Sau đó khoảng độ 30 phút sau thì mình thực hiện, mình pha cái công thức như em mới hướng dẫn chia sẻ, và sau đó mình thực hiện mình phun. Chúng ta thấy một cái điều, mặc dù là thân mẹ em cắt rất là sát này. Đấy, cực kỳ sát luôn, các bác nhìn vậy thôi nhưng mà ở video ngoài nó ngắn cũ này. Đấy, rất là sát luôn, nhưng mà mầm gốc nó vẫn lên rất là ok. Cái này nếu như mà không dính vào cái hai đợt lạnh vừa rồi thì nó còn lên mạnh hơn các bác ạ. Nó bị chững một phần đấy, do là lạnh. Và đến thời điểm này ở Tây Nguyên, dù sáng ra các bác thấy là có ánh sáng nắng, nhưng mà nó rơi vào tầm 19-20 độ. Hiện tại bây giờ đang báo là 19-20 độ. Và trưa thì nó có thể lên được khoảng độ 22 đến 25 độ. Nhưng mà tối ở Tây Nguyên thì cực kỳ lạnh các bác ạ. Tối Tây Nguyên thì nó rơi vào như sáng nay em xem thì là 16 độ. Còn nếu mà đêm chắc là tầm 13 đến 15 độ thôi. Đó. Thời tiết nó không ổn định cho lắm. Nhưng mà cây thì mặc dù nó không phải là quá nhanh. Đến thời điểm này 1 tháng rưỡi, những cái mầm này 1 tháng rưỡi, nhưng nó vẫn phát triển nhìn một cách tổng thể đồng đều, do cái lượng mầm nó khá nhiều. Lưu ý là hàng ngày chúng ta phải thực hiện tưới các bác nhé. Những cái mầm này thì phân chưa cần thiết bằng nước đâu. Hàng ngày chúng ta phải thực hiện là quan sát để thực hiện tưới cho cây nó duy trì được cái độ ẩm, mà nó lấy được cái phần nước là phần cơ bản trước đó. Đấy. Rồi trong cái video này thì nội dung nó cũng khá là đơn giản như vậy thôi. Và cũng mở rộng thêm một chút nữa là khi mà cây nó ở cái giai đoạn tầm khoảng độ size 20 đến 25, cũng nghĩa cái mầm gốc này tầm 20 đến 25 cm đấy, rễ riết cứng cáp, thì chúng ta bắt đầu bỏ phân tan chậm ở cái phần xung quanh. Đó. Tại vì khi đấy rễ nó ra và nó sẽ hấp thụ được. Chứ còn rễ mà mới răng, rễ mới thì nó cũng chưa lấy đâu, nó đang rất là non. Và chúng ta chưa quen với việc là bỏ phân á, dẫn đến là bỏ sát gốc quá thì dẫn đến là bị cháy những cái đầu rễ đi, rất là lãng phí. Và những cái đầu rễ ban đầu nó sẽ thúc đẩy cho cây nó phát triển. Còn nếu như mà rễ mà hỏng ngay từ ban đầu thì nó sẽ làm cho cây chững đấy các bác. Đó. Và cũng khi mà tầm 20 đến 25 cm ở những cái mầm gốc này thì chúng ta bắt đầu thay phân. Đó là chuyển đổi từ phân 20 đều, phân bón lá các bác,
sang cái loại 30 10 10, có nghĩa là chúng ta sẽ tập trung vào phần đạm, giảm lân và kali. Tập trung đạm để cho cây nó sẽ phát triển những cái mầm này một cách là nhanh nhất. Với em thì mỗi thời điểm em làm như thế nào thì em sẽ quay video cụ thể như vậy, mình làm ra sao, chất lượng cây đạt như thế nào thì các bác xem và có thể là đánh giá, cũng như là cần thì có thể là tham khảo. Rồi em xin phép dừng video ở đây nhé. Em chúc tất cả các bác sức khỏe, nhiều niềm vui. Nếu các bác cảm thấy video hữu ích, có thể chia sẻ, like để nhiều người bác mới cùng có thể là tham khảo video này, để cộng đồng anh em chơi lan ngày một mạnh hơn. Em xin chào và hẹn gặp lại các bác ở video sau.